Ông Trần Quý Thanh yêu cầu bà Kim Oanh hoàn trả hơn 238 tỷ đồng. Ngoài việc xin giảm nhẹ hình phạt, ông Trần Quý Thanh còn kháng cáo yêu cầu bị hại Đặng Thị Kim Oanh có trách nhiệm hoàn trả hơn 238 tỷ đồng, thay vì hơn 235 tỷ đồng như cấp sơ thẩm đã tuyên. Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh hôm nay mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của ông Trần Quý Thanh, 71 tuổi, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát và con gái là Trần Uyên Phương, 43 tuổi, phó giám đốc. Ngoài ra, ông Thanh cũng kháng cáo bổ sung về phần dân sự, yêu cầu người bị hại Đặng Thị Kim Oanh có trách nhiệm hoàn trả hơn 238 tỷ đồng, thay vì hơn 235 tỷ đồng như cấp sơ thẩm đã tuyên. Ba bị hại và một số người liên quan trong vụ án cũng có đơn kháng cáo. Trước đó, cuối tháng 4, 2024, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh 8 năm tù, các con gái Trần Uyên Phương 4 năm tù, Trần Ngọc Bích 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo. Theo bản án sơ thẩm, từ năm 2019 đến năm 2020, ông Trần Quý Thanh, bà Trần Ngọc Bích, bà Trần Uyên Phương thông qua môi giới đã cho các ông, bà Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung, Đặng Thị Kim Oanh vay tiền. Tiền này cho vay với lãi suất 3% trên tháng. Cha con ông Thanh và các bên vay không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản mà yêu cầu bên vay phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án, cổ phần trong dự án, bất động sản có giá trị thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực tế của tài sản. Khi bên vay thực hiện nghĩa vụ trả nợ gốc, tiền lãi theo thỏa thuận thì cha con ông Thanh lại ra lý do để không trả lại tài sản, cho rằng chủ tài sản vi phạm các điều khoản hợp đồng nên bị mất quyền mua lại, hoặc tạo ra các lý do khác như buộc chủ tài sản phải trả thêm tiền, không cho trả lẻ từng khoản mà bắt trả toàn bộ tiền gốc. Tổng giá trị tài sản mà các bị cáo chiếm đoạt của 4 bị hại là 1.048 tỷ đồng.